Siêu bão mặt trời năm 2025, vệ tinh sụp đổ, mất điện toàn cầu, thế giới quay về thời tiền sử. Hãy tưởng tượng một ngày bạn thức dậy và thế giới không còn như trước nữa. Điện thoại của bạn mất tín hiệu, máy tính không hoạt động, đèn đường tắt ngúm, bệnh viện ngừng vận hành, máy bay lạc hướng và cả thế giới chìm vào im lặng. Không Internet, không GPS, không vệ tinh. Chỉ trong vài giờ, mọi thứ chúng ta dựa vào, toàn bộ nền tảng của thế giới hiện đại sụp đổ hoàn toàn. Điều gì có thể gây ra một thảm họa như vậy? Câu trả lời nằm ở một nơi xa xôi, cách chúng ta 150 triệu cây số. Mặt trời. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Mặt trời không chỉ là nguồn sáng và sự sống, nó là một lò phản ứng hạt nhân khổng lồ liên tục bùng nổ với những vụ nổ plasma mạnh mẽ, phóng ra các luồng năng lượng khủng khiếp vào không gian. Những cơn bão mặt trời này khi chạm đến trái đất có thể làm rung chuyển từ trường hành tinh, gây ra những đợt bão địa từ với sức tàn phá không tưởng. Một siêu bão mặt trời loại mạnh nhất được gọi là cấp giờ 5 có thể làm tê liệt vệ tinh, làm sụp đổ lưới điện và xóa sổ Internet toàn cầu. Hậu quả là một thế giới không ánh sáng, không liên lạc và có lẽ không còn giống như chúng ta từng biết. Điều đáng sợ hơn là kịch bản này không phải viễn tưởng. Mỗi 11 năm, mặt trời bước vào giai đoạn cực đại, thời điểm nó hoạt động mạnh mẽ nhất. Năm 2025 được các nhà khoa học dự đoán là đỉnh điểm của chu kỳ mặt trời thứ 25. Họ cảnh báo rằng một siêu bão mặt trời tương tự, hoặc thậm chí mạnh hơn sự kiện Carrington năm 1859, cơn bão từng làm tê liệt hệ thống điện báo toàn cầu và khiến cực quang xuất hiện ở cả vùng nhiệt đới, có thể xảy ra. Nếu điều đó thành hiện thực, mọi hệ thống công nghệ của chúng ta sẽ đứng trước nguy cơ sụp đổ. Bạn có dám nghĩ đến viễn cảnh ấy không? Một thế giới nơi chúng ta phải sống như thời kỳ đồ đá, không điện, không mạng, không cách nào liên lạc với thế giới bên ngoài. Những câu hỏi lớn nhất là liệu nhân loại đã sẵn sàng đối mặt với kịch bản tồi tệ nhất? Một cơn bão từ mặt trời với năng lượng tương đương hàng tỷ quả bom hạt nhân có thể thay đổi mọi thứ chỉ trong tích tắc. Trong hành trình này, chúng ta sẽ cùng khám phá siêu bão mặt trời là gì, nó có thể gây ra những hậu quả kinh hoàng ra sao, và quan trọng nhất, chúng ta có thể làm gì để bảo vệ chính mình. Một cơn bão từ vũ trụ đang đến gần, bạn đã sẵn sàng chưa? Siêu bão mặt trời là gì? Hãy bắt đầu hành trình khám phá một trong những hiện tượng vũ trụ hùng vĩ nhưng cũng đáng sợ nhất, siêu bão mặt trời. Để hiểu tại sao một cơn bão từ cách xa 150 triệu cây số có thể làm đảo lộn cuộc sống của chúng ta, trước tiên hãy tìm hiểu xem nó là gì và tại sao nó lại mạnh mẽ đến vậy. Mặt trời không chỉ là một quả cầu lửa khổng lồ trên bầu trời, nó là một lò phản ứng hạt nhân vĩ đại nơi hàng tỷ vụ nổ xảy ra mỗi giây, giải phóng năng lượng đủ để duy trì sự sống trên trái đất. Nhưng mặt trời không hoạt động một cách ngẫu nhiên. Cứ mỗi 11 năm, nó trải qua một chu kỳ, chuyển từ trạng thái yên tĩnh sang giai đoạn bùng nổ dữ dội được gọi là cực đại mặt trời. Trong giai đoạn này, mặt trời trở nên hung hãn hơn bao giờ hết. Bạn có biết rằng mặt trời có thể phóng ra năng lượng tương đương hàng tỷ quả bom hạt nhân chỉ trong tích tắc không? Khi cực đại mặt trời xảy ra, những hiện tượng kỳ diệu nhưng nguy hiểm xuất hiện. Đầu tiên là lóa mặt trời, những vụ nổ sáng chói trên bề mặt, giải phóng bức xạ mạnh mẽ. Tiếp theo là phun trào khối vành nhật hoa hay còn gọi là CME, khi mặt trời bắn ra những đám mây plasma khổng lồ chứa hàng tỷ tấn hạt mang điện. Và đừng quên, gió mặt trời, dòng hạt năng lượng cao liên tục thổi qua không gian. Khi những hạt này lao về phía trái đất với tốc độ hàng triệu km mỗi giờ, chúng va chạm với từ trường hành tinh của chúng ta. Kết quả là một hiện tượng gọi là bão địa từ. Bão địa từ có thể yếu, được xếp loại giờ 1, chỉ gây ra những gợn sóng nhỏ trong từ trường. Nhưng ở cấp giờ 5, cấp mạnh nhất, chúng trở thành cơn ác mộng. Những cơn bão này có thể làm rung chuyển lưới điện, làm hỏng vệ tinh và thậm chí thay đổi cách chúng ta sống. Nhưng đừng vội hoảng sợ. Để hiểu rõ hơn, hãy cùng nhìn lại lịch sử. Hãy quay về năm 1859, khi thế giới chứng kiến cơn bão mặt trời mạnh nhất từng được ghi nhận, được gọi là sự kiện Carrington. Vào thời điểm đó, công nghệ còn thô sơ, chủ yếu là hệ thống điện báo. Nhưng ngay cả như vậy, cơn bão này đã gây ra hỗn loạn. Dây điện báo bốc cháy, tia lửa bắn ra từ máy móc
và các nhà vận hành bị giật điện ngay tại chỗ làm việc. Điều kỳ diệu hơn, cực quang, những dải ánh sáng rực rỡ thường chỉ thấy ở Bắc Cực, xuất hiện ở những nơi không ai ngờ tới như vùng nhiệt đới. Người dân thời đó ngỡ rằng ngày tận thế đã đến. Bạn có thể tưởng tượng được cảnh đó không? Một thế giới không sẵn sàng đối mặt với sức mạnh của mặt trời. Giờ đây, hãy so sánh với thời hiện đại. Năm 1989, một cơn bão mặt trời nhỏ hơn đã đánh sập lưới điện ở Quebec, Canada, khiến hàng triệu người mất điện trong nhiều giờ. Gần đây hơn, vào năm 2022, một đợt bão mặt trời đã phá hủy 40 vệ tinh Starlink ngay sau khi chúng được phóng lên quỹ đạo. Những sự kiện này là lời cảnh báo. Nếu một cơn bão mạnh như sự kiện Carrington xảy ra hôm nay, hậu quả sẽ không chỉ dừng lại ở vài giờ mất điện. Vậy điều gì đang chờ đợi chúng ta trong tương lai gần? Các nhà khoa học từ NASA và NOAA, những tổ chức hàng đầu về nghiên cứu không gian, đang theo dõi chặt chẽ chu kỳ mặt trời thứ hai, LAM dự kiến đạt đỉnh vào năm 2025. Họ nhận thấy tần suất và cường độ của các vụ lóa mặt trời và phun trào CME đang tăng lên. Một số chuyên gia cảnh báo rằng chúng ta có thể đối mặt với một siêu bão mặt trời cấp G5 tương tự, hoặc thậm chí mạnh hơn sự kiện Carrington. Nếu điều đó xảy ra, thế giới hiện đại với hàng tỷ thiết bị kết nối sẽ đứng trước nguy cơ sụp đổ. Nhưng tại sao một cơn bão từ vũ trụ lại có thể gây ra thảm họa lớn như vậy? Và chúng ta có thể làm gì để chuẩn bị? Hành trình khám phá của chúng ta chỉ mới bắt đầu. Hãy cùng tìm hiểu những hậu quả kinh hoàng mà một siêu bão mặt trời có thể mang lại, và liệu nhân loại có đủ sức để đối phó với cơn bão từ vũ trụ này hay không? Hậu quả của siêu bão mặt trời. Bây giờ chúng ta đã hiểu siêu bão mặt trời là gì và sức mạnh kinh hoàng của nó. Nhưng nếu một cơn bão như vậy thực sự xảy ra, điều gì sẽ đến với thế giới của chúng ta? Hãy cùng bước vào một hành trình khám phá những hậu quả tiềm tàng của một siêu bão mặt trời cấp G5, cấp độ mạnh nhất, và tại sao nó có thể làm đảo lộn cuộc sống hiện đại chỉ trong vài giờ. Từ vệ tinh trên bầu trời, lưới điện dưới mặt đất đến xã hội mà chúng ta đang sống, không gì có thể thoát khỏi sự tàn phá của cơn bão từ vũ trụ này. Hãy bắt đầu từ những cỗ máy tinh vi trên quỹ đạo. Vệ tinh. Chúng ta phụ thuộc vào vệ tinh hơn chúng ta nghĩ. GPS giúp bạn tìm đường. Vệ tinh viễn thông cho phép bạn gọi điện, nhắn tin, lướt mạng. Còn vệ tinh thời tiết dự báo bão và biến đổi khí hậu. Nhưng khi một siêu bão mặt trời ập đến, những hạt năng lượng cao từ mặt trời sẽ tấn công các vệ tinh ở quỹ đạo thấp, làm hỏng mạch điện tử, phá hủy bằng điều khiển năng lượng, hoặc thậm chí khiến chúng rơi ra khỏi quỹ đạo. Hãy tưởng tượng tín hiệu GPS biến mất hoàn toàn, máy bay không thể định vị chính xác, tàu biển lạc hướng trên đại dương và các ứng dụng bản đồ trên điện thoại của bạn trở thành vô dụng. Nhưng đó chưa phải tất cả. Các dịch vụ Internet vệ tinh như Starlink, vốn kết nối hàng triệu người trên toàn cầu, sẽ đứng trước nguy cơ sụp đổ. Khi vệ tinh ngừng hoạt động, giao dịch tài chính trực tuyến, từ chuyển khoản ngân hàng đến mua sắm điện tử, sẽ bị gián đoạn. Điều khiển không lưu cũng rơi vào hỗn loạn, khiến các chuyến bay phải tạm dừng hoặc đối mặt với rủi ro lớn. Bạn có bao giờ nghĩ rằng chỉ một cơn bão từ vũ trụ có thể làm tê liệt cả ngành hàng không và tài chính toàn cầu chưa? Và nếu bạn cho rằng mất liên lạc là vấn đề lớn nhất, hãy chờ đến khi chúng ta nói về lưới điện. Lưới điện là xương sống của thế giới hiện đại. Từ bệnh viện, nhà máy đến siêu thị và hệ thống cấp nước, mọi thứ đều phụ thuộc vào điện. Nhưng một siêu bão mặt trời có thể biến lưới điện thành nạn nhân lớn nhất. Khi bão địa tử xảy ra, các hạt mang điện từ mặt trời tương tác với từ trường trái đất, tạo ra dòng điện mạnh mẽ chạy qua các đường dây điện dài hàng nghìn cây số. Những dòng điện này có thể làm quá tải máy biến áp, khiến chúng nóng chảy hoặc nổ tung. Kết quả là mất điện diện rộng không chỉ vài giờ mà có thể kéo dài hàng tuần, thậm chí hàng tháng. Hãy nghĩ về điều này. Bệnh viện không còn máy móc để cứu người. Hệ thống cấp nước ngừng hoạt động. Thực phẩm trong kho lạnh hỏng dần và chuỗi cung ứng từ nông trại đến siêu thị sụp đổ. Vào năm 1859, sự kiện Carrington đã làm bốc cháy dây điện báo, nhưng thế giới khi đó chưa phụ thuộc vào điện như hôm nay. Nếu một cơn bão tương tự xảy ra vào năm 2025, các chuyên gia ước tính thiệt hại kinh tế toàn cầu có thể lên đến 2,6 nghìn tỷ USD, theo báo cáo từ Lloyd's of London. Nhưng con số này chỉ là bề nổi.
Hậu quả thực sự là sự gián đoạn cuộc sống mà chúng ta chưa từng chứng kiến. Và rồi hãy nói về điều mà nhiều người sợ nhất, ngay tận thế Internet. Internet không chỉ là nơi chúng ta xem phim, lướt mạng xã hội hay làm việc từ xa. Nó là nền tảng của nền kinh tế toàn cầu. Nhưng một siêu bão mặt trời có thể phá hủy cáp quang dưới biển, những đường dây kết nối các lục địa và làm hỏng các bộ lọc tín hiệu vốn dễ bị tổn thương trước dòng điện tử. Nếu Internet toàn cầu sụp đổ, chuỗi cung ứng sẽ tê liệt. Thực phẩm, thuốc men và nhiên liệu không thể đến được nơi cần thiết. Hệ thống tài chính từ ngân hàng đến thị trường chứng khoán sẽ đóng băng. Và trong một thế giới không còn Internet, không còn điện, không còn điện thoại, xã hội sẽ nhanh chóng rơi vào khủng hoảng. Hãy tự hỏi bạn sẽ làm gì nếu không có điện, Internet hay điện thoại trong một tháng? Làm sao bạn liên lạc với gia đình, tìm thực phẩm, hay thậm chí biết điều gì đang xảy ra trên thế giới? Khủng hoảng nhân đạo có thể bùng phát với hàng triệu người thiếu nước sạch, thực phẩm và nơi trú ẩn an toàn. Những tiện nghi hiện đại mà chúng ta coi là hiển nhiên, từ đèn điện đến máy bơm nước, sẽ trở thành dĩ vãng. Và trong bóng tối, con người sẽ phải đối mặt với thử thách lớn nhất: làm thế nào để sinh tồn trong một thế giới không còn công nghệ. Nhưng đây chưa phải là kết thúc. Những hậu quả này chỉ là khởi đầu của một kịch bản còn đáng sợ hơn, nơi xã hội có thể bị đẩy lùi hàng thế kỷ. Liệu chúng ta có thể thích nghi hay sẽ bị nhấn chìm bởi cơn bão từ vũ trụ này? Hãy tiếp tục hành trình để khám phá điều gì sẽ xảy ra nếu thế giới thực sự quay về thời tiền sử. Và quan trọng hơn, chúng ta có thể làm gì để ngăn chặn thảm họa này? Kịch bản tồi tệ nhất, thế giới quay về thời tiền sử. Chúng ta đã thấy sức mạnh kinh hoàng của một siêu bão mặt trời và những hậu quả nó có thể gây ra cho công nghệ và xã hội. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu mọi thứ trở nên tồi tệ hơn nhiều? Hãy cùng bước vào một kịch bản giả định nơi một siêu bão mặt trời cấp G5, cấp độ mạnh nhất, ập đến trái đất vào năm 2025. Đây không chỉ là một sự kiện, mà là một cơn ác mộng có thể đẩy nhân loại lùi lại hàng thế kỷ, đưa chúng ta vào một thế giới không còn công nghệ, nơi cuộc sống hiện đại chỉ còn là ký ức. Hãy cùng khám phá kịch bản này và tự hỏi liệu chúng ta có thể sống sót. Hãy tưởng tượng một buổi sáng bạn thức dậy và thế giới đã thay đổi. Một siêu bão mặt trời cấp G5 vừa tấn công, phóng ra luồng hạt năng lượng cao với sức mạnh chưa từng thấy. Trong vài giờ, 80% vệ tinh trên quỹ đạo bị phá hủy. GPS, viễn thông, Internet vệ tinh, tất cả đều ngừng hoạt động. Lưới điện toàn cầu sụp đổ khi các máy biến áp nổ tung, để lại các thành phố chìm trong bóng tối. Không còn điện, không còn Internet, không còn GPS, không còn cách nào để liên lạc với thế giới bên ngoài. Máy bay không thể cất cánh, tàu biển lạc lối và điện thoại của bạn chỉ còn là một mảnh kim loại vô dụng. Xã hội nhanh chóng rơi vào hỗn loạn. Không có điện, các siêu thị không thể giữ thực phẩm tươi, bệnh viện không thể vận hành máy móc cứu người và hệ thống cấp nước ngừng hoạt động. Bạn muốn rút tiền từ ngân hàng? Không thể, vì hệ thống tài chính đã tê liệt. Muốn gọi cho người thân để biết họ có an toàn không? Cũng không được, vì không còn sóng điện thoại. Trong cơn hoảng loạn, con người buộc phải quay về những kỹ năng sinh tồn cơ bản. Họ bắt đầu tìm cách săn bắn, hái lượm hoặc trao đổi hàng hóa để sống sót. Bạn có bao giờ nghĩ đến việc phải tự tìm thức ăn trong rừng hay đổi một chiếc áo lấy một ổ bánh mì không? Đó chính là thực tại mà một siêu bão mặt trời có thể mang lại. Nhưng hãy dừng lại một chút và nhìn về quá khứ. Hàng nghìn năm trước, các nền văn minh cổ đại đã sống mà không cần điện, Internet hay vệ tinh. Những người săn bắn thời tiền sử dựa vào lửa, công cụ đá và sự khéo léo để tồn tại. Các nền văn minh như Ai Cập cổ đại hay người Maya đã xây dựng những kỳ quan mà không cần đến công nghệ hiện đại. Nhưng con người ngày nay thì sao? Chúng ta lớn lên trong một thế giới nơi mọi thứ đều được kết nối, từ điện thoại thông minh đến hệ thống giao thông thông minh. Liệu chúng ta có đủ kỹ năng để thích nghi với một thế giới không còn công nghệ? Bạn có biết cách nhóm lửa mà không cần diêm hay tìm nước sạch mà không có máy lọc? Những kỹ năng sinh tồn cơ bản giờ đây dường như xa lạ với hầu hết chúng ta. Và điều đáng sợ hơn là hậu quả của siêu bão mặt trời không dừng lại ở việc mất điện hay Internet. Trong trường hợp tồi tệ nhất, một cơn bão cấp G5 có thể làm suy yếu tạm thời từ trường của trái đất, lá chắn tự nhiên bảo vệ chúng ta khỏi bức xạ vũ trụ. Nếu điều này xảy ra,
Các tia vũ trụ nguy hiểm sẽ tràn xuống bề mặt hành tinh, gây tổn thương DNA ở người và động vật, làm gia tăng nguy cơ bệnh tật trong dài hạn. Chưa kể, các nhà máy điện hạt nhân vốn phụ thuộc vào điện để làm mát lò phản ứng, có thể gặp sự cố dẫn đến rò rỉ phóng xạ và ô nhiễm môi trường trên diện rộng. Hãy tưởng tượng một thế giới không chỉ thiếu điện, mà còn đối mặt với mối đe dọa từ bức xạ và ô nhiễm. Việc phục hồi sau một thảm họa như vậy sẽ không hề dễ dàng. Sửa chữa lưới điện, vệ tinh và cáp Internet dưới biển có thể mất hàng năm, thậm chí hàng thập kỷ. Chi phí để xây dựng lại cơ sở hạ tầng có thể lên đến hàng nghìn tỷ USD, chưa kể đến những tổn thất về kinh tế và nhân mạng trong thời gian đó. Xã hội sẽ phải đối mặt với một câu hỏi lớn: làm thế nào để tái thiết một thế giới đã bị đẩy lùi về thời kỳ tiền sử? Và quan trọng hơn, chúng ta sẽ sống sót thế nào trong những ngày tháng đen tối đó? Bạn sẽ làm gì nếu phải sống trong một thế giới không có điện, không Internet, không bất kỳ tiện nghi hiện đại nào? Liệu bạn có sẵn sàng học cách sinh tồn như tổ tiên của chúng ta, hay sẽ bị nhấn chìm bởi sự hỗn loạn? Kịch bản này có thể khiến bạn rùng mình, nhưng nó cũng là lời cảnh báo để chúng ta hành động. Hãy tiếp tục hành trình để khám phá những gì nhân loại có thể làm để đối phó với mối đe dọa từ vũ trụ này trước khi quá muộn. Chúng ta có thể làm gì? Chúng ta đã đi qua một hành trình đầy kịch tính, khám phá sức mạnh kinh hoàng của siêu bão mặt trời. Từ việc làm sụp đổ lưới điện, phá hủy vệ tinh đến đẩy xã hội vào hỗn loạn. Nhưng đừng lo lắng, nhân loại không hề bất lực trước mối đe dọa từ vũ trụ này. Chúng ta đang tích cực chuẩn bị từ những bước tiến công nghệ, sự sẵn sàng của từng cá nhân đến sự hợp tác toàn cầu. Hãy cùng tìm hiểu những gì chúng ta có thể làm để đối phó với cơn bão mặt trời và tại sao chúng ta có thể hy vọng vào một tương lai an toàn hơn. Hãy bắt đầu với những giải pháp công nghệ, nơi các nhà khoa học đang làm việc không ngừng nghỉ để bảo vệ thế giới hiện đại. NASA và NOAA, hai tổ chức hàng đầu về nghiên cứu không gian, đang phát triển các hệ thống dự báo bão mặt trời tiên tiến. Họ sử dụng các vệ tinh giám sát thời tiết không gian như GOES-17 và GOES-18 để theo dõi mọi hoạt động của mặt trời, từ những vụ lóa mặt trời rực rỡ đến các đợt phun trào khối vành nhật hoa, hay còn gọi là CME. Những vệ tinh này hoạt động như những người lính canh gác, cung cấp dữ liệu theo thời gian thực để dự đoán khi nào một cơn bão mặt trời sẽ ập đến trái đất. Chẳng hạn, vào năm 2024, NOAA đã kịp thời phát hiện một cơn bão mặt trời mạnh và đưa ra cảnh báo giúp các nhà vận hành lưới điện và vệ tinh bảo vệ hệ thống khỏi thiệt hại nghiêm trọng. Hơn nữa, NOAA đang triển khai một chương trình đầy tham vọng mang tên Space Weather Next hay LOFL-1. Chương trình này mở rộng khả năng quan sát thời tiết không gian từ các điểm quan sát chiến lược như các điểm Lagrange L1 và L5 cách trái đất hàng triệu km. Những vệ tinh tại đây cung cấp dữ liệu toàn diện hơn, giúp cải thiện khả năng dự đoán thời điểm và cường độ của các cơn bão mặt trời. Nhờ những công nghệ này, chúng ta có thể nhận được cảnh báo sớm, từ đó có thời gian để hành động trước khi thảm họa xảy ra. Nhưng không chỉ dừng lại ở việc dự báo, các nhà khoa học cũng đang cải thiện lưới điện, xương sống của thế giới hiện đại để chống lại tác động của bão địa từ. Khi một siêu bão mặt trời xảy ra, nó có thể tạo ra dòng điện mạnh, chạy qua các đường dây điện làm quá tải và phá hủy máy biến áp. Để ngăn chặn điều này, các kỹ sư đang lắp đặt các hệ thống chống sét và chống bức xạ, giúp bảo vệ lưới điện khỏi dòng điện bất thường. Những cải tiến này không chỉ giảm nguy cơ mất điện diện rộng, mà còn đảm bảo rằng hệ thống có thể được khôi phục nhanh chóng sau khi bão qua. Về phía vệ tinh, các nhà thiết kế đang tạo ra những thế hệ vệ tinh mới với khả năng chịu bức xạ cao hơn. Những vệ tinh này được trang bị các mạch điện tử đặc biệt, có thể chống lại các hạt năng lượng cao từ mặt trời. Ngoài ra, chúng còn được thiết kế với hệ thống tái nhập khí quyển có kiểm soát, đảm bảo rằng nếu bị hư hỏng, chúng sẽ không rơi xuống trái đất một cách mất kiểm soát, gây nguy hiểm cho con người. Nhưng công nghệ chỉ là một phần của bức tranh. Mỗi người chúng ta cũng có thể đóng vai trò quan trọng trong việc chuẩn bị cho bản thân và gia đình. Hãy nghĩ về những điều cơ bản nhất: thực phẩm, nước uống và vật dụng sinh tồn. Nếu một siêu bão mặt trời gây mất điện hoặc mất liên lạc, bạn cần có đủ nguồn cung để sống qua vài ngày, thậm chí vài tuần. Hãy dự trữ những thứ như gạo, mì khô, thực phẩm đóng hộp, nước đóng chai, đèn pin và pin dự phòng.
Những vật dụng này có thể là cứu cánh trong những ngày đầu hỗn loạn. Hơn nữa, hãy dành thời gian để học một vài kỹ năng sinh tồn cơ bản. Bạn có biết cách nhóm lửa mà không cần diêm hay bật lửa không? Hay làm thế nào để lọc nước từ nguồn tự nhiên để uống an toàn, hoặc cách định hướng bằng bản đồ và la bàn khi GPS không còn hoạt động? Những kỹ năng này nghe có vẻ xa lạ trong thế giới hiện đại, nhưng chúng có thể trở thành vô giá trong một kịch bản tồi tệ. Bạn có thể tham gia các khóa học sinh tồn, xem video hướng dẫn trực tuyến hoặc thậm chí thực hành cùng gia đình và bạn bè. Hãy biến việc chuẩn bị này thành một trải nghiệm thú vị như một cuộc phiêu lưu để khám phá khả năng của chính mình. Cuối cùng, chúng ta không thể bỏ qua vai trò của hợp tác quốc tế. Một siêu bão mặt trời là mối đe dọa toàn cầu và không quốc gia nào có thể đối phó một mình. Các quốc gia trên thế giới đang làm việc cùng nhau, chia sẻ dữ liệu và phối hợp hành động để giảm thiểu thiệt hại. Ví dụ, vào năm 2025, NOAA tổ chức Space Weather Workshop, nơi các nhà khoa học, nhà quản lý và các bên liên quan từ khắp nơi trên thế giới tụ họp để thảo luận về cách cải thiện dự báo và bảo vệ cơ sở hạ tầng. Nhiều quốc gia cũng đang đầu tư vào các vệ tinh cảnh báo sớm và mô hình dự báo thời tiết không gian, giúp chúng ta có cái nhìn toàn diện hơn về hoạt động của mặt trời. Những nỗ lực này, giống như một mạng lưới toàn cầu, đảm bảo rằng chúng ta có thể phản ứng nhanh chóng và hiệu quả trước bất kỳ mối đe dọa nào. Tóm lại, siêu bão mặt trời có thể là một thử thách lớn, nhưng nhân loại không hề bất lực. Với những tiến bộ công nghệ, sự chuẩn bị cá nhân và tinh thần hợp tác toàn cầu, chúng ta có thể giảm thiểu thiệt hại và bảo vệ cuộc sống hiện đại. Hãy cùng nhau theo dõi các bản tin khoa học, học hỏi các kỹ năng sinh tồn và sẵn sàng cho bất kỳ tình huống nào. Nhân loại đã vượt qua vô số thử thách trong lịch sử, từ thiên tai đến chiến tranh, và chúng ta sẽ tiếp tục làm điều đó. Bạn đã sẵn sàng để trở thành một phần của nỗ lực này chưa? Chúng ta vừa trải qua một hành trình đầy kịch tính khám phá một trong những mối đe dọa lớn nhất từ vũ trụ, siêu bão mặt trời. Từ sức mạnh kinh hoàng của những vụ nổ trên mặt trời đến nguy cơ làm sụp đổ vệ tinh, lưới điện và cả Internet, chúng ta đã thấy một siêu bão cấp D5 có thể đẩy thế giới hiện đại vào hỗn loạn như thế nào. Chúng ta cũng đã hình dung một kịch bản đáng sợ nơi nhân loại phải sống sót như thời tiền sử, đối mặt với bóng tối và sự cô lập. Nhưng quan trọng hơn, chúng ta đã nhận ra rằng nhân loại không hề bất lực. Với khoa học, sự chuẩn bị và tinh thần đoàn kết, chúng ta có thể đối phó với mối nguy này và bảo vệ cuộc sống mà chúng ta yêu quý. Siêu bão mặt trời là một mối đe dọa thực sự, không phải là câu chuyện khoa học viễn tưởng. Năm 2025, khi chu kỳ mặt trời thứ 25 đạt đỉnh, chúng ta có thể đối mặt với một cơn bão mạnh mẽ hơn bất kỳ sự kiện nào trong lịch sử hiện đại. Nhưng hãy nhớ, chúng ta có những nhà khoa học làm việc không ngừng nghỉ từ NASA đến NOAA với các vệ tinh giám sát và hệ thống dự báo tiên tiến. Chúng ta có những kỹ sư đang củng cố lưới điện và thiết kế vệ tinh mạnh mẽ hơn. Và quan trọng nhất, chúng ta có chính mình. Mỗi người trong chúng ta đều có thể chuẩn bị. Từ việc dự trữ thực phẩm, học kỹ năng sinh tồn, đến tham gia vào nỗ lực toàn cầu để bảo vệ hành tinh. Hãy hành động ngay hôm nay, theo dõi các bản tin khoa học để cập nhật thông tin về hoạt động của mặt trời. Học một kỹ năng sinh tồn đơn giản như cách nhóm lửa hay lọc nước, đó có thể là món quà bạn tặng cho chính mình trong lúc khó khăn. Và hãy cùng nhau lan tỏa nhận thức để cộng đồng xung quanh bạn cũng sẵn sàng. Vũ trụ là một nơi kỳ diệu nhưng cũng đầy sức mạnh. Những dải cực quang rực rỡ trên bầu trời không chỉ là một cảnh tượng đẹp mắt, mà còn là lời nhắc nhở về sức mạnh của mặt trời và sự nhỏ bé của chúng ta trước thiên nhiên. Hãy để hành trình này khơi dậy trong bạn sự tò mò và tinh thần trách nhiệm. Nếu ngày mai một siêu bão mặt trời xảy ra, bạn đã sẵn sàng chưa? Hãy cùng nhau chuẩn bị, không chỉ để sống sót mà để tiếp tục xây dựng một thế giới tốt đẹp hơn, bất chấp những thử thách từ vũ trụ. Câu chuyện của chúng ta chưa kết thúc, nó chỉ mới bắt đầu.